So you know that we call this program as a mentorship program. Và bạn biết đấy, mình gọi cái chương trình này của mình là chương trình mentorship. My job is to continue to inspire you with the 21-day ideas system that you can bring back to your workplace. Cái công việc của tôi đó chính là liên tục là có thể là truyền cảm hứng cho các bạn bằng những cái ý tưởng, bằng những cái hệ thống để các bạn có thể đem về cái nơi làm việc của mình. I hope that by now you have slowly realized that many of the systems that we are talking about, sharing about, I believe would be useful to your work. Và tôi hy vọng rằng bây giờ các bạn đã nhận ra một điều rằng là những cái hệ thống mà chúng ta đang nói với nhau nó thực sự là có ích cho công việc của các bạn. Yes, each series I try to, add in about 20% more of the content. Mỗi cái khóa đến ấy thì tôi cố gắng để có thể đưa vào khoảng 20% cái nội dung mới. We were also likely to introduce the new diaries edition 2. Và bên cạnh đó chúng tôi cũng gần như là muốn giới thiệu cho các bạn một cái phiên bản mới của cuốn nhật ký. So the diaries that you have is that we're going to put in scripts and some other added informations for you to implement better. Vậy thì có một số những cái thay đổi ở cuốn nhật ký hiện tại, đó chính là chúng tôi sẽ đưa vào nhiều hơn những cái kịch bản cũng như là sửa chữa một số thứ, đưa vào những thông tin nhiều hơn. So when we are all set, và khi mà chúng ta đã thiết lập, today we are moving into this idea called Lean CanVa. Ngày hôm nay chúng ta chuyển sang một ý tưởng gọi là Lean CanVa. Now Lean CanVa has been around for a while. Và Lean CanVa đã ở thị trường trong một vài năm rồi. It has been used by startup to be able to validate the business idea. Và nó giúp cho những cái người khởi nghiệp có thể là thẩm định được ý tưởng kinh doanh. When we have a product idea, khi mà chúng ta có được một cái sản phẩm ý tưởng về sản phẩm rồi, we need to do a competitor analysis. Thì chúng ta cần phải làm một cái bài đánh giá về đối thủ. We need to know how many competitors are up there. Chúng ta cần phải biết được rằng có bao nhiêu cái người đối thủ ở ngoài kia. And we need to do an analysis. Và chúng ta cần phải có một cái bài đánh giá. Alright, to be able to check on all the competitors and ask ourselves. Để có thể là kiểm tra ở tất cả những cái người đối thủ và hỏi ở bản thân mình. How is our products and solution different from the rest? Rằng là làm như thế nào để đảm bảo rằng là cái sản phẩm và dịch vụ của các bạn nó khác biệt so với cái phần còn lại. You know that in a place like this, I understand. Và bạn biết đấy, ở trong cái thế giới như thế này, when you have an idea and when you develop something, somebody else will copy very fast. Khi mà bạn phát triển cái gì đó hoặc là bạn có một cái ý tưởng, người ta có thể copy rất là nhanh. Well, which is very normal, right? Cái điều đấy nó cũng cực kỳ là bình thường. If your idea is good, everyone try to copy. Nếu mà cái ý tưởng của bạn tốt đi, tất cả mọi người đều cố gắng And copy. if your competitors has got a lot of money, Và nếu mà cái người đối thủ của bạn có rất là nhiều tiền, they can even build something better than you. và thậm chí là người ta còn có thể xây dựng một số thứ mà nó còn tốt hơn của bạn. Look at Uber again. Hãy thử nhìn lại Uber. When Uber came to Asia, Khi mà Uber đi đến châu Á, what happened? cái điều gì nó diễn ra? Grab took over, bought over because they are so rich. Và đó chính là cái Grab này, nó đã thâu tóm cái thị trường, đã mua lại Uber vì là quá giàu. So you see that you need to have what we call an unfair advantage. Vậy thì các bạn thấy đấy, cái mà các bạn cần đó chính là cái lợi thế cạnh tranh độc quyền. So that your competitors will find very hard to copy, yeah? Thì từ đó cái người đối thủ, người ta sẽ cảm thấy rất là khó để có thể copy. And even then, people, if your ideas is there and is working, you also over time your competitors will come in. Vậy thì khoảng những cái thời gian đó, thì khi mà cái ý tưởng của bạn nó hoạt động rồi, thì đấy là cái khoảng thời gian mà có cực kỳ những cái nhiều đối thủ nó đến. How do you ensure that, as you develop your product, the competitors will not find easy to quickly get on so that you can make the money? Vậy thì làm như thế nào để bạn đảm bảo rằng là khi mà chúng ta phát triển ra cái sản phẩm và dịch vụ, cái người đối thủ của bạn không thể nào mà copy một cách ngay lập tức, phải để cho các bạn có thể kiếm tiền được một thời gian đã. Yeah, so this is what we call the unfair advantage. Thế đây là những cái gì mà chúng ta gọi là cái lợi thế cạnh tranh độc quyền. So remember the FAB. Hãy nhớ về cái FAB. FAB is the features of your solution. FAB, F đầu tiên đó chính là cái tính năng của sản phẩm. A is your unfair advantage. A đó chính là cái lợi thế cạnh tranh độc quyền. Benefit to your customers is your value proposition, right? Và cái lợi ích dành cho khách hàng đó chính là cái đề xuất giá trị khác biệt. Alright, so this is this is also a process that you can understand the FAB of your idea or your product
very well. Vậy thì đây chính là một cái quy trình mà chúng ta có thể sử dụng để có thể hiểu được về cái ý tưởng của mình, thẩm định được cái ý tưởng của mình. And this is a very powerful exercise. Và đây là một cái bài tập cực kỳ là có sức mạnh. An exercise that you get your people together. Để khiến cho những cái người của bạn đến cùng với nhau. When you have an idea. Khi mà bạn có ý tưởng. Or even in your existing products. Hoặc là kể cả ở trong cái sản phẩm hiện tại của bạn. To run an exercise called Lean CanVa. Để có thể là chạy một cái bài tập gọi là Lean CanVa. To get everyone to come out the FAB of your products. Để có thể là đưa ra FAB của sản phẩm của mình. One thing is a mistake. It's a very normal process that we start a business and then we work very hard on it. Tôi không nghĩ rằng cái này nó là một cái lỗi lầm, nó chỉ là một cái quá trình mà chúng ta bắt đầu một cái kinh doanh và sau đó chúng ta làm việc cho nó. To realize that maybe we have not done something very right. Và sau khi mà chúng ta làm được chúng ta đã làm việc cực kỳ chăm chỉ rồi và chúng ta nhận ra một điều rằng là hình như là chúng ta đang làm một số cái mà một số thứ nó chưa thực sự là chính xác. So of course when we look back to our business. Và tất nhiên khi mà chúng ta nhìn lại cái business của mình. We should have done a few things more. Thì chúng ta nên là làm thêm một số thứ nữa. I think first thing first is that you may want to consider doing Lean CanVa. Có thể là bạn có thể xem xét để có thể làm Lean CanVa. With some of your key people. Cùng với một số những cái người chủ chốt. No, so what you are doing is this, that you take your business like your education business model. Ví dụ như là cái mô hình kinh doanh của bạn là mô hình kinh doanh giáo dục. And think about the courses or the products that you are delivering to the customers right now. Và có thể là thử nghĩ về những cái giá và những cái mà sản phẩm mà mình đang cung cấp cho cái người khách hàng hiện tại. And think about your customer, your product as an idea. Hãy thử nghĩ rằng cái ý tưởng, cái sản phẩm của bạn như là một ý tưởng vậy. You already have your target customers. Bạn đã có cái phân khúc khách hàng hướng tới rồi. Right, you may wanted to look at the current ideas that you have, your products that you have. Thì bạn cũng muốn là nhìn vào cái sản phẩm mà mình đang có. And ask yourself. Và hỏi bản thân. Has this training program been really dealing with the problems or the pain point of the children today? Liệu rằng là cái chương trình đào tạo này nó có đang giải quyết những cái điểm đau của những cái đứa trẻ hiện nay hay không? Maybe during this time you have got some new ideas that you wanted to discuss with the key people that you have. Thì có thể là có một số những cái ý tưởng mà mình sẽ muốn thảo luận với những cái người chủ chốt của mình. So what you do is that you just review the features of your product, meaning that what are the things that you want to teach again? Có nghĩa rằng là bạn chỉ cần là ngồi cùng với những cái người chủ chốt và sau đó là review xem lại những cái đặc tính của những cái sản phẩm của mình. The example that was giving the whiteboard, right? You just draw on it, no? Và giống như kiểu là cái ví dụ mà tôi vừa lấy ấy, đó chính là các bạn để một cái tấm bảng ở trước mặt, sau đó là mỗi cái người mà viết ra một số cái mảnh giấy để gắn lên đó. You'll be surprised that actually your staff or your key people start coming up with some very interesting new ideas. Và các bạn sẽ ngạc nhiên rằng là những cái người của bạn ấy, người ta sẽ đưa ra những cái ý tưởng mới. From the existing products that you have. Từ cái sản phẩm hiện tại mà các bạn đang có luôn. And you can also discuss about what is unique about us, what is our unfair advantage. Và các bạn cũng có thể là thảo luận về đâu là cái điều gì độc đáo ở cái sản phẩm của mình, đâu là những cái lợi thế cạnh tranh. And maybe find new ways to communicate with your existing customers or find new customers. Hoặc là có thể là tìm một số những cách mới để có thể là xử lý với những cái người khách hàng hiện hữu, hoặc là tìm những khách hàng mới. And you can just go through it, review your price or whatever, no? Và các bạn chỉ cần là đi qua nó thử xem lại cái giá. Now, Lean CanVa is a very, very useful tool that you can quickly get everyone together, all right, and review your whole business plan very quickly. Và cái Lean CanVa là một cái tool một cái công cụ cực kỳ là hữu ích nếu mà các bạn có thể là ngồi lại với nhau, chúng ta sẽ review, chúng ta sẽ xem lại. And might come out with something very big, Và nó có thể là đưa ra được cái gì đó mà nó rất là lớn. Maybe get everyone excited with some new ideas and some inspirations. Có thể là khiến cho người ta hào hứng với một số ý tưởng mới, hoặc là một cái truyền cảm hứng. Maybe at the end of the day you decided, hey, my products I need to change a little bit. Hoặc là cho đến cuối cùng thì bạn mới nhận ra một điều rằng là tôi cần phải thay đổi một chút về cái sản phẩm của tôi. Because you're together with your staff or your key people, you find out
there's new problems that you can deal with. Bởi vì rằng là chúng ta có thể là với nhiều người ở trong đội nhóm của mình có thể là xem lại và xem là với những cái người này, với những cái sản phẩm này thì đâu là những cái vấn đề mà họ đang phải đối mặt. Try doing this. Và họ có thể là có một số những cái vấn đề mới phát sinh chẳng hạn. I tell you, it's going to be a great exercise. Thì hãy thử làm cái điều đó. Tôi nói với bạn rằng là đây nó sẽ là những cái bài tập tuyệt vời. At least you know that at the end of the day, what is the FAB of your products. Trừ khi cho đến khi nào mà bạn biết được rằng là đâu là cái FAB của sản phẩm của mình. Your features. Cái đặc tính. What is your unfair advantage? Bên cạnh đó đâu là cái lợi thế cạnh tranh. What is your, of course, what is your unique benefit features? Và bên cạnh đó đâu là những cái đề xuất giá trị khác biệt của sản phẩm. And at the end of the day, you may come to a point that you know that, hey, you need to change more. Và cho đến cuối cùng thì mình biết được rằng cho đến một cái điểm ấy là mình cần phải thay đổi. And this is the efforts of everyone in your organization. Thì đây chính là cái sự nỗ lực của tất cả mọi người ở trong cái tổ chức của bạn. So it is an exercise that you can use, a tools that you can use to review your current business. Và có thể là đây nó là một cái công cụ để bạn có thể xem lại, review lại cái business hiện tại. Yeah. So that's my answer to you. Thì đây chính là cái câu trả lời của tôi. Thì làm như thế nào để có thể đảm bảo rằng là bạn có một cái ý tưởng tốt thì không thể bị copy. You know that honestly, great ideas is available everywhere now. Và thực sự là những ý tưởng tuyệt vời nó có khắp mọi nơi. I used to say that ideas is very cheap now. Và tôi thường nói rằng là cái ý tưởng này nó cực kỳ là rẻ bây giờ. What makes a difference is your people. Đâu là cái thứ mà làm nên điều khác biệt, đó chính là con người. You see that the spirit, the soul of an organization or your philosophy cannot be copied by anyone. Vậy thì mình có thể thấy rằng là những cái triết lý, những cái văn hóa và những cái tinh thần của tổ chức của mình không thể nào mà bị copy bởi người khác. It is you and your people that will make a difference and nobody can copy. Và chính là bạn và những cái người của bạn sẽ làm nên cái điều khác biệt mà không ai có thể copy. It is very difficult to stop people from copying our products. Thì sẽ rất là khó để có thể là ngừng người ta cái việc là người ta copy sản phẩm của mình. The question is that can they do better than you? Nhưng mà cái câu hỏi đặt ra rằng là liệu họ có thể làm tốt hơn bạn hay không? Can they find the people like you or the people that you have to make it work? Và liệu rằng là người ta có thể tìm những cái người như bạn và để có thể khiến cho nó hoạt động hay không? And the second thing that we all know very well is technology. Và cái thứ hai mà chúng ta cũng đều biết nữa đó chính là về công nghệ. When you want to build a technology, khi mà chúng ta muốn xây dựng một cái công nghệ, or the processes that you already have in your companies, hoặc là những cái sản phẩm, một cái quy trình mà các bạn đã có trong cái công ty, they're made up of your ideas, được làm nên bởi ý tưởng, something your unique propositions. Nhiều khi đó chính là cái đề xuất giá trị khác biệt. Alright, these are all very unique about your products, and if you can put the whole processes into a technology. Mà cái này nó cực kỳ quan trọng, nó cực kỳ là đặc biệt nếu mà các bạn có thể đặt tất cả nó vào trong công nghệ. And add value to your staff, add value to your customers. Và đưa được gia tăng giá trị cho nhân viên, gia tăng giá trị cho khách hàng. And technology is something very interesting and sometimes very difficult to copy. Và tôi nói với các bạn rằng công nghệ nó là một cái thứ gì đó nhiều khi nó rất là thú vị và nó cực kỳ là khó để có thể copy. People might copy for the first time. Người ta có thể copy được cái lần đầu tiên. But technology business is a very expensive business to do. Nhưng mà cái business về công nghệ nó là cái business cực kỳ là đắt. Because you got to constantly be able to use the technology and make it work for your customers and for your staff. Bởi vì là các bạn cần phải liên tục sử dụng cái công nghệ và có thể là làm cho nó hoạt động được tốt với cái business của bạn và với cái nhân viên của bạn. So to me, this is a very two key strategies to ensure people won't copy. Vậy thì đây chính là một số những cái chủ chốt mà người ta không thể nào mà người ta copy được. Your staff, đó chính là nhân viên, converting your process into technology, và có thể là cái công nghệ của các bạn nữa. And of course, over these sort of things that you have, you're unique, right? Và tất nhiên là có một số những cái mà các bạn cũng cực kỳ là độc đáo ở đó. And you could spend some money on creating an intellectual property like copyright and all that, or trademark it. Chúng ta cũng có thể là dành tiền để có thể là có được một số cái bản quyền cho những cái mà chúng ta làm chẳng hạn. Yeah, engage a lawyer to make sure that this cannot be copied. We call it copyrighted, right? Có thể là nói chuyện với cái người luật sư để đảm bảo rằng là cái này không thể nào mà bị copy được. Someone copy you, you sue them, no? Và
ai mà copy của mình thì mình kiện họ. And between like iPhone and Android, they always sue each other one for copying, Và thực sự là kể cả những cái ông lớn như là Samsung hay là iPhone, người ta cũng luôn luôn là đi kiện lẫn nhau to stop your competitors để có thể là ngừng cái sự cạnh tranh from growing. từ cái việc mà người ta phát triển. Yeah. So, but this is a big player business. Nhưng mà đấy là những cái người chơi lớn hơn. So, this is two ways, and the last way is to protect your IP through law. Thì đấy là một số những cái cách mà chúng ta có thể là tạo ra được những cái lợi thế. Thank you. Right. So you know that if you have a low value product, Và bạn biết rằng nếu mà bạn có ở một cái sản phẩm giá trị thấp, as low as $1 per product, ví dụ như là $1 một sản phẩm chẳng hạn. And normally, you know that you can always engage those interns. Và chúng ta có thể là tìm kiếm một số những cái người intern, những cái người mà thực tập. And go on the streets and sell, no? Và có thể là đi ra ngoài đường và bán. Or normally, if it's a beauty product, right? Và thường ấy, nếu mà nó là cái sản phẩm làm đẹp, you wanted to package it with another products to sell. thì mình có thể là đóng gói nó với cùng một số những cái sản phẩm khác để bán. And if you got more budget, because cheap product or lower value product, usually you can sell very fast. Bởi vì là những cái sản phẩm như thế thì thường là các bạn có thể bán rất là nhanh. Những cái sản phẩm giá trị thấp ấy. One way is to go to a shopping center and have a booth. Và còn một cái cách đó chính là có thể là đi đến một cái trung tâm thương mại và có một cái trạm ở đó. Engage some good salespersons. Và có thể là thuê hoặc là có một số những cái người bán hàng tốt. And sell according to the mass traffic of the shopping center traffics, no? Và có thể là đối với những cái sản phẩm giá trị thấp đấy thì mình sẽ có thể là tập trung vào cái khối lượng lớn người ở trong những cái trung tâm thương mại. So we train what we call hunters. Thì mình sẽ đào tạo những cái người mà mình gọi là thợ săn. To go and hunt. Để có thể là đi ra ngoài kia và săn. So this is like forming your own direct sales team. Thì đây chính là cái cách mà chúng ta hình thành nên cái đội nhóm bán hàng của riêng mình. Of course, the next common way is by social media, internet marketing. Và tất nhiên là còn một cái cách nữa, đó chính là thông qua cái việc là mạng xã hội, internet marketing. You'll find that low value products can move faster if you do very well on internet marketing. Mình có thể nhận thấy một điều rằng là cái sản phẩm giá trị thấp ấy có thể là đi rất là nhanh ở trên internet marketing. So you can communicate through this channel. Thì mình có thể giao tiếp thông qua cái kênh này. And the next thing is that you see the low product margin usually are very low. You'll find it very difficult to give it to your partners. Thì mình mới nhận thấy một điều rằng là những cái sản phẩm giá trị thấp ấy thì nó cực kỳ khó để có thể là để đưa cho người partner, tìm những cái người cộng sự, bởi vì là thường là cái lợi nhuận của chúng ta nó sẽ thấp. So unless the margin is good enough, trừ khi mà cái lợi nhuận của chúng ta nó cao, you could go straight to some kind of partners to distribute to them. Thì mình có thể là đưa một số những cái dạng partner để có thể là phân phối cho họ. They are good at doing this. Người ta rất là tốt ở những cái phần như thế này. I think high value product in cosmetics is a lot different. Và tôi tin được rằng là những cái mà sản phẩm giá trị cao mà ở trong cái làm đẹp ấy nó rất là khác biệt. You know, in the world of cosmetics, cái thế giới của mỹ phẩm, there are technically two ways to get there. Nó thường sẽ có hai cái cách để đi được đến đó. You look at Lancome, YSL, clinics and all. Chúng ta nhìn vào Lancome, nhìn vào YSL. They position themselves as a very high value skincare products. Thì người ta định vị cho bản thân ở những cái sản phẩm mà giá trị cao, What do they do? Họ làm cái gì? They spend a lot of money on marketing. Họ dành cực kỳ là nhiều tiền để làm marketing. Using influencer. Sử dụng những cái người có sức ảnh hưởng. Using celebrities. Sử dụng những cái người mà KOL. So they invest a lot on marketing. Vậy thì họ đầu tư rất là nhiều vào marketing. Just to sell the product. Để có thể là bán cái sản phẩm. And assuming that you don't have budget for marketing. Và giả định rằng là chúng ta không có cái ngân sách để cho marketing. Which is very normal. Thì cái điều này nó cũng rất là bình thường. So what do we do? Vậy thì chúng ta làm cái gì? Another common method, and I'm saying this is through direct selling method. Và một trong những cái mà tôi nói đó chính là thông qua cái phương pháp là bán trực tiếp. You can build your network. Bạn có thể xây dựng cái network của bạn. By creating a system where people can make money through people. Bên cạnh đó, bằng cái việc mà chúng ta có thể là tạo ra được là người này có thể là kiếm tiền thông qua
không kiếm tiền thông qua con người. Yeah, so this is how you give commission away and people sell for you Thì đây chính là directly. Yeah, đây chính là cái việc mà chúng ta có thể là đưa cho người ta hoa hồng và người ta bán cho bạn. and this sort of product, because you deal with through people use their connection, they can sell your high value product. Thì bởi vì là người ta thông qua con người, If you have a high value products, nếu mà bạn có cái sản phẩm giá trị cao, normally high value product usually you got higher margin. thường ấy, cái sản phẩm giá trị cao thì bạn sẽ có cái biên lợi nhuận cao hơn. You got higher margin, you pay people a lot more just to get your product to the market. Và nếu mà có lợi nhuận cao hơn thì chúng ta trả cho người ta nhiều hơn để có thể là đưa được sản phẩm ra thị trường. To be fair, when we study distribution, Và nói một cách công bằng, nếu mà chúng ta học về cái mà phân phối như thế này, I know that a lot of us don't like MLM. tôi biết rằng rất là nhiều người trong số chúng ta không có thích But MLM. some of the best products are distributed through MLM system. MLM và chính là đa cấp á, thì rất là, nhưng mà thực sự là nhiều cái sản phẩm người ta thông qua cái kênh đa cấp để người ta phân phối. Remember, MLM is a distribution model. Hãy nhớ rằng MLM nó là một cái sản phẩm về phân phối. It's not wrong, Và and nó là một cái mô hình phân phối. it's not wrong, and it's never wrong in the space of marketing. Nó không bao giờ nó sai ở trong cái marketing như thế. Developing your channel to distribute your product. Để tạo ra những cái kênh để có thể là phân phối sản phẩm. Most of the top companies come from this sort of network system. Và rất là nhiều những cái công ty lớn, công ty hàng đầu nó đến từ cái kiểu mạng lưới như thế này. But if your business is small, nhưng mà nếu mà cái business của bạn you want to nhỏ, offer high value product, nếu mà bạn muốn cung cấp cái sản phẩm giá trị cao, is to actually look for people that can help you to bring in that sort of customers. thì đây là cái lúc mà chúng ta đi tìm kiếm những cái người mà có thể giúp bạn đem về những cái sản phẩm, đem về những cái khách hàng như thế, by giving them higher benefits, bằng cái cách là chúng ta đưa cho họ những cái lợi nhuận cao hơn, so that you don't have to spend a lot of money on marketing. thì từ đó là mình không dành nhiều tiền vào marketing nữa. And when you want to develop, if your product are very niche market, Và nếu mà cái sản phẩm của bạn là cái sản phẩm ngách, I tell you that niche market you can only work through what we call word of mouth. và tôi nói với bạn rằng cái sản phẩm ngách ấy là cái sản phẩm mà chúng ta chỉ có thể nào sử dụng được bằng cái truyền miệng thôi. Make sure that some people, you know, use your product and benefited from it. Và đảm bảo rằng là một số người sử dụng cái sản phẩm của bạn và có được cái lợi ích từ nó. And get them to refer more people in. Và khiến cho họ để có thể giới thiệu thêm nhiều người. It's like you work with a lady CEOs. Ví dụ như mình làm việc với một cái người CEO. And they love your product. Và cô ấy rất là yêu cái sản phẩm của bạn. Remember, when they are happy, they will refer you if you ask for it. Và hãy nhớ rằng là nếu mà người ta hạnh phúc thì người ta sẽ vui vẻ khi mà người ta đưa cho bạn cái lời giới thiệu nếu mà bạn hỏi. So remember the whole sales systems. Vậy thì hãy nhớ rằng cả cái quy trình này, We find, we win, we keep. cả cái quy trình bán hàng, chúng ta tìm kiếm, chúng ta chiến thắng và chúng ta giữ chân. The first few customer might be difficult. Một số những cái người khách hàng đầu tiên thì có thể là khó. But if they like your product and they enjoy your services, nhưng mà nếu mà họ thích cái sản phẩm của bạn và họ thực sự là thích cái sự phục vụ của bạn, niche market usually got to get this CEO to refer more CEOs. Thì cái thị trường này là cái thị trường ngách, thì chúng ta phải khiến cho những cái người CEO có thể là giới thiệu về đến những người CEO. Yes, the key is really in servicing. Và thực sự cái chìa khóa đó chính là cái việc mà chúng ta phục vụ. And through the word of mouth, people comes to you. Và thông qua cái truyền miệng của những cái người đến với các bạn. Remember, the people that refer you are common around them. Hãy nhớ rằng là những cái người mà người ta giới thiệu cho bạn ấy thì người ta là rất là đông ở xung quanh họ. If you have a CEO customers, nếu mà bạn có một cái người CEO khách hàng, the chances that they refer you the CEO calibers of people. Thì cái cơ hội rất là cao người ta sẽ giới thiệu cho các bạn những cái người khách hàng giống như họ cũng ở tầm CEO. So referral from your existing customers is it is the way to niche your market, we call it. Thế nên là cái cách mà chúng ta sử dụng những cái cách mà người khách hàng giới thiệu ấy là cái cách chúng ta có thể là đi đến tiếp cận đến cái thị trường ngách. Yes, this is my answer. Thì đây chính là cái câu trả lời của tôi. You are probably right that when the product become very technical. Và bạn rất là đúng khi mà bạn nói rằng là khi cái sản phẩm nó trở nên là nó phức tạp hơn. Especially healthcare services. Đặc biệt đấy là cái mà sản phẩm chăm sóc sức khỏe. Now, I think that one of the ideas that I can give you is organizing a seminar. Và tôi nghĩ rằng là một trong những ý tưởng mà tôi có thể giúp bạn đó chính là tổ chức những cái hội thảo. A workshop. Một cái workshop. Or like an online thing.
và giống như kiểu là một cái gì đó nó online. You think about it. If the doctors is talking to maybe like 50 of your customers, Bây giờ bạn hãy thử nghĩ rằng là cái người bác sĩ của bạn ấy và nói chuyện với khoảng 50 cái người khách hàng của mình. and of course that's an easier way. Thì tất nhiên là đây là một cái cách rất là dễ nhất. Let the expert talk to the customers directly. Đó chính là để cái người chuyên gia người ta nói chuyện với những người khách hàng một cách ngay lập tức. Because your staff cannot be a doctor, Bởi vì là cái người nhân viên của bạn không thể nào là cái người bác sĩ được. or it's hard to be an expert. Thế nên và nó cũng rất là khó để có thể trở thành cái người chuyên gia. It's just like I'm a salesman. Nó giống như kiểu là tôi là cái người bán hàng. I'm not a doctor. Tôi không phải là bác sĩ. And if people talk to a salesman and I'm trying to be a doctor, Và khi mà tôi nói chuyện với những cái người bán hàng mà tôi cố gắng là trở thành cái người bác sĩ á, they will never trust me, right? thì người ta không bao giờ là tin tôi. So one way is that I invite you to listen to the talk from my doctors. Vậy thì một cái cách đó chính là tôi mời các bạn lắng nghe cái người bác sĩ của tôi. I think the other thing is really materials, like reference material. Còn cái tiếp theo đó chính là những cái về I think that in technology, increasingly there are a lot of like video recording, different kind of way to be able to put expertise into a recording. Ví dụ như là bây giờ công nghệ nó đã khiến cho cái của chúng ta dễ dàng hơn. Chúng ta có thể đặt rất là nhiều cái, ví dụ như là những cái ghi âm, những cái bản video có thể là nó nói về cái người chuyên gia của chúng ta nói ở đó. So that your staff are able to present this to the patients or your customers. Vậy thì từ đó nếu mà cái nhân viên của bạn mà muốn thuyết trình cái này cho những cái người khách hàng. So of course the second way is to do the records of the experts that explain the services. Và tất nhiên là cái thứ hai đó chính là làm một số những cái bản thu âm hoặc là video của cái người chuyên gia ở trong, like organizing all this video into your YouTube channels. Ví dụ như là tạo ra một cái kênh YouTube chẳng hạn và đặt nó vào trong và đặt tất cả những cái video của các bạn lên đó. Or in your shop or in your clinics or in your showroom, you can put up some TVs. Hoặc là ở trong cái shop của bạn, ở trong cái showroom của bạn thì bạn có thể đặt một vài cái TV. So that all you need to do is to train your staff how to use it. Vậy thì những cái gì mà mình cần phải làm đó chính là mình đào tạo cho những cái người nhân viên làm như thế nào để làm. And not to train your staff to be an expert, because those experts you will pay a lot of money. Yeah? Và không phải là chúng ta đào tạo cho những cái người mà nhân viên của chúng ta trở thành những cái chuyên gia đâu, bởi vì là chuyên gia đấy tốn rất là nhiều tiền. Like I also brought in a health supplement business. Giống như tôi là tôi cũng có một cái kinh doanh về sản phẩm chăm sóc sức khỏe. Recording what the expert talks about my product is very important. Và cái việc là thu những cái gì mà cái người chuyên gia người ta nói về những cái gì về cái sản phẩm của tôi cực kỳ là quan trọng. Together with testimony. Cùng với những cái phản hồi từ khách hàng. We turn this into a presentation tools for the salespeople to approach their customers. Và chúng ta chuyển cái này thành một cái công cụ bán hàng cho những cái người bán hàng của chúng ta để có thể là tiếp cận cái người khách hàng. Yes, this will be my suggestions. Thì đấy chính là một số những cái sự gợi ý của tôi. Yeah, thank you very much.